đi thẳng về phải. Cái nút này là gì? Sợ nó có cồn đấy. Đây là chuyến bay mang số hiệu VG85 khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam đến thành phố Úc, Sydney. Xin cảm ơn. Gentlemen, for safety reasons, all mobile phones and electronic devices please give your full attention by putting aside all portable electronic devices and removing your earphones and headsets. Đây là dây an toàn. Xin quý khách lưu ý, cài dây an toàn, dựng thẳng lưng ghế, gập bàn ăn phía trước, mở tấm che cửa sổ và không sử dụng phòng vệ sinh trong suốt thời gian này. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách.
Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Thank you. Thưa quý khách, máy bay và hạ cánh xuống sân bay quốc tế Sydney, Úc. Giờ địa phương bây giờ là 7 giờ 30 phút. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ, cài dây an toàn và không mở hộp hành lý cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Quý khách cẩn thận khi mở gói hành lý phía trên và tránh bỏ quên hành lý trước khi rời khỏi máy bay. Và quý khách tuyệt đối không hút thuốc. Để cập nhật thông tin về lịch bay, đặt giữ chỗ và các chương trình khuyến mãi, quý khách vui lòng truy cập vào trang web vietjetair.com hoặc liên hệ 1900 1886. Một lần nữa, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ được đón tiếp quý khách trên những chuyến bay tới. Xin trân trọng cảm ơn. Ladies and gentlemen, welcome to Sydney International Airport, Australia. The local time is 7:30 a.m. Please remain seated with your seatbelt fastened and do not open the overhead lockers until the aircraft has completely stopped and the fasten seatbelt sign has been turned off. Do take care when opening the overhead lockers. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your belongings with you, and smoking is strictly prohibited. For more information about our schedule, booking and purchasing tickets, latest promotions, please visit our website at vietjetair.com or contact 19001886. Once again, we would like to thank you for traveling with us today, and we look forward to seeing you again soon. Thank you and have a nice day.